Lai lịch bất hảo của hai tử tù duy nhất vượt ngục hỏa lò, cuộc trốn chạy siêu kịch tính. Năm 2001 tại phòng biệt giam số 3K3 dành cho hai tử tù ở trại tạm giam Công an Hà Nội, thường gọi là trại giam Hỏa Lò, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra một vụ việc gây chấn động dư luận. Chỉ trong một đêm mưa gió lạnh, hai phạm nhân bị biệt giam chờ ngày thi hành án tử hình đã đột ngột biến mất. Khi khám nghiệm, cơ quan điều tra đã rất sốc bởi không thể tin được với những vật dụng hết sức thô sơ, chúng đã cưa đứt cùng chân, chấn song sắt để tẩu thoát ra ngoài một cách đầy ngoạn mục đến khó tin. Cần nhấn mạnh đó mới là vụ trốn tù nghiêm trọng đầu tiên và duy nhất sau 6 năm đi vào hoạt động tại trại Hỏa Lò mới. Hãy cùng chuyện lạ đó đây tìm hiểu hành trình trốn trại ly kỳ như trong phim của hai kẻ sắp phải ra pháp trường đền tội. Hai tử tù khét tiếng, vượt ngục trong đêm mưa rét. Vào đêm ngày 28 tháng 10 năm 2001, trại tạm giam số 1 Công an Hà Nội chuông báo động réo lên liên hồi. Phía bên trong các giám thị lộ rõ vẻ sốt ruột, lo lắng khi chứng kiến một phòng biệt giam dành cho tử tù bỗng vắng bóng phạm nhân, hai kẻ bị kết án tử hình và sắp đến thời điểm thi hành án. Trước nay, trại giam Hỏa Lò vẫn được biết đến với an ninh nghiêm ngặt, vậy mà chỉ trong một đêm, không chỉ một mà có tới hai tử tù, là các đối tượng đặc biệt nguy hiểm đã vượt qua nhiều lớp bảo vệ an ninh để thoát ra ngoài như chỗ không người. Tại buồng giam, chiếc cùng chân của tử tù bằng cách kỳ lạ nào đó đã bị cưa vẹt, song sắt cửa sổ chắc chắn là thế cũng bị kẻ vượt ngục vô hiệu hóa dễ dàng. Lai lịch của hai kẻ vượt ngục được xác định là Nguyễn Văn Thân, tức Thân Rau Muống, trú tại xã Trung Châu, Đan Phượng, Hà Nội, và Nguyễn Văn Nam, thường gọi là Nam Cu Chinh, trú tại Văn Chương, Đống Đa, Hà Nội. Không bất ngờ khi bộ đôi trốn trại này đều là những kẻ bất hảo, nhân thân xấu và bị tòa tuyên án cao nhất tử hình vì đoạt mạng người. Nguyễn Văn Thân, thường gọi là Thân Rau Muống, có vóc dáng cao, gầy, từ nhỏ đã có tiếng là máu chiến, thích gây sự, hắn bỏ học từ năm lớp 7. Khi lớn, gã ngược lên vùng miền núi phía Bắc để làm ăn. Sau khi cùng đồng bọn gây ra cái chết cho một người tại Mộc Châu, Sơn La, năm 1992, Thân nhanh chân bỏ trốn về quê rồi lầm lũi lên Hà Nội để kiếm việc làm. Hắn bị công an tỉnh Sơn La ra quyết định truy nã toàn quốc. Bị truy đuổi, Thân dạt về Hà Nội lang thang làm đủ thứ việc để trốn tránh. Tuy nhiên trong lúc đang bị truy đuổi gắt gao, Thân Rau Muống vẫn không ý thức được việc giữ mình. Tên này vẫn chứng nào tật nấy với bản chất côn đồ đã nhiễm vào máu. Năm 1995, Thân được thuê đào đường để chôn hệ thống dây điện thoại tại quận Thanh Xuân, Hà Nội. Trong lúc nghỉ ngơi, nhóm Thân và vài công nhân khác sát phạt nhau trên chiếu bạc ăn tiền. Mâu thuẫn phát sinh do thua tiền, Thân đã khiến một người mất mạng và làm bị thương một người khác. Vậy là Thân Rau muốn gây ra cái chết cho hai người chỉ trong thời gian ngắn. Xác định hết đất sống tại miền Bắc, Thân chọn cách Nam tiến và nhận thêm một lệnh truy nã nữa của Công an Hà Nội. Đáp vào Nam, Thân chọn Bình Phước làm nơi ẩn náu tiếp theo. Vốn ranh mãnh, có thừa kinh nghiệm đường đời, Thân Rau Muống đã thay đổi tên thành Nguyễn Thanh Đa, đăng ký thường trú tại Bình Long để che giấu thân phận. Đến vùng đất mới, Thân làm nghề bốc vác gỗ. Thân sau đó còn cất được một ngôi nhà nhỏ và vợ hắn là Nguyễn Thị L từ quê cũng đã tìm vào đây sinh sống cùng Thân với cái tên mới là Nguyễn Thị Nhung. Những tưởng Thân Rau Muống sẽ kín kẽ, lý trí hơn nhưng đúng là giang sơn dễ đổi, bản tính khó dời. 3 năm sau ngày trốn chạy vào Nam, trong quá trình làm việc, do mâu thuẫn với một người làm cùng, Thân lại nổi máu giang hồ, đánh người này trọng thương rồi bỏ trốn. Tuy nhiên, khác với các lần trước, Thân đã phải trả giá đắt vì sự hung hãn quá mức của hắn. Thân Rau Muống bị công an Bình Phước tóm gọn sau đó không lâu. Mặt nạ của kẻ 2 lần đoạt mạng người bị bóc trần, hắn bị di lý về Hà Nội để phục vụ điều tra, xét xử. Tại phiên tòa diễn ra hồi năm 2000, với những tội ác tày trời, không bất ngờ khi Nguyễn Văn Thân bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt mức án cao nhất tử hình. Gã được đưa về giam giữ tại trại giam Công an Hà Nội, thường gọi miệng là Hỏa Lò. Hắn ở vào phòng giam số 3K3 để chờ ngày ra pháp trường thi hành án. Thời đó, phòng biệt giam vẫn thường được giam giữ 2 tử tù với an ninh tuyệt đối. Các phạm nhân bị cùng chân, có camera theo dõi 24/24 giờ. Thân Rau muốn được giam cùng với Nguyễn Văn Nam, tức Nam Cu Chinh, một đối tượng chẳng kém cạnh về độ liều lĩnh, với chiến tích ngồi tù từ rất sớm. Ngay từ khi vẫn còn là cậu nhóc 15 tuổi, Nam đã bị tòa tuyên án treo về hành vi trộm cắp tài sản. Sau đó tên này liên tục gây ra các vụ trộm, cố ý gây thương tích, khiến hắn ăn cơm tù nhiều hơn cơm mẹ nấu. Khi đang thụ án, Nam đã đánh chết một bạn tù ở buồng giam chung 6A chỉ vì cái thói ngỗ ngược, thích thể hiện của hắn.
Đó là khi Nam yêu cầu phạm nhân này phải nằm xuống sàn để cho Nam đánh, nhưng anh ta không chịu nằm mà lại đòi ngồi để chịu đòn. Thế là tức mắt, Nam đánh chết bạn cùng buôn. Đó cũng là dấu chấm hết cho cuộc đời của Nam Cu Chinh. Ngày ra tòa, Nguyễn Văn Nam bị tòa tuyên án tử hình, khi đó hắn vẫn còn trẻ, mới chỉ 28 tuổi xanh. Hai gã tử tù với những tội ác không thể dung thứ bị cùng chân chung trong phòng biệt giam tại trại giam Hỏa Lò với hai bệ xi măng đặt song song theo chiều dài buồng giam. Bị giam cầm nghiêm ngặt, và phía ngoài còn có rất nhiều lớp an ninh bảo vệ, nhưng trong một đêm tối trời, hai kẻ tử tù đã cùng nhau hợp sức và vượt ngục thành công chỉ sau vài tháng chung chiến hào. Hiện trường phòng biệt giam do chúng bỏ lại chỉ còn chiếc cùng chân bị cưa vẹt, thành song sắt cửa sổ bị uốn cong. Sự biến mất xuất quỷ nhập thần của hai gã tử tù Nguyễn Văn Thân và Nguyễn Văn Nam tại trại giam nổi tiếng nghiêm ngặt ở Thủ Đô thực sự là mối lo lớn. Nếu không nhanh chóng truy bắt, biết đâu chúng sẽ tiếp tục gây án. Thời đó, một cuộc truy kích lớn của Công an Hà Nội và Công an các huyện được thực hiện. Các điều tra viên nhận định, sau khi bỏ trốn, hai tên tử tù này rất có thể sẽ mò về nhà để chuẩn bị tiền bạc cho hành trình cao chạy xa bay tiếp theo. Nếu xét về mặt địa lý, di chuyển về Trung Châu, Đan Phượng, quê của Thân Rau Muống sẽ thuận lợi hơn là về nhà Nam ở Văn Chương, Đống Đa, Hà Nội. Tuy vậy, Công an Hà Nội vẫn cử các nhóm trinh sát đón lỏng ở cả hai địa điểm này. Tại nhà Nam Cu Chinh, các trinh sát theo dõi nhiều ngày nhưng không phát hiện bóng dáng của gã tử tù ấy. Đánh giá, điểm đến khả năng cao của Thân, Nam là xã Trung Châu nên lượng lớn quân số của công an đã được bố trí về vùng này để đón lỏng. Hành trình trốn trại không thể tin được của hai kẻ tử tù khét tiếng. Sau này, trong tất cả các lời khai, Nam Cu Chinh đều khai rằng bản thân không hề biết ý định vượt ngục đã được hình thành trong đầu Thân Rau Muống từ khi nào. Nam vào buồng biệt giam sau Thân mấy tháng, và khi vào đây thì Nam thấy Thân đã chuẩn bị khá nhiều dụng cụ để mài cùm và cưa cửa. Như một chiếc giũa được tạo bởi 10 bánh xe bật lửa buộc ghép lại với nhau, dao lam, mẫu gạch men vỡ có mặt dưới là xi măng cát vàng để tạo độ ma sát, một mẫu gương nhỏ để có thể nhìn thấy người đến gần buồng giam. Thân rủ Nam cùng trốn và Nam, tất nhiên là hắn đồng ý tham gia. Sau chừng hơn 3 tháng, với bộ dụng cụ nói trên, đôi bạn cùng tiến Thân và Nam đã mài cùng vẹt đến mức có thể rút được chân ra, đã cưa được một lỗ hổng đủ chui qua ở cửa thông gió và hai song sắt ở cửa sổ tường rào của buồng giam. Các công cụ hỗ trợ khác cho việc vượt tường rào phía ngoài buồng biệt giam cũng được chúng chuẩn bị đầy đủ như dây thừng, được tết từ các túi ni lông đồ tiếp tế, chăn chiên, sắt chữ T, được cưa ra từ chính lỗ thông hơi. Cuối tháng 10 năm 2001, hai tên đã chuẩn bị gần xong việc chuẩn bị, cả hai ngồi bó gối chờ đến thời điểm thuận lợi là đào tẩu ra ngoài, trong sự ngỡ ngàng của tất cả các quản giáo trong trại giam Hỏa Lò. Rồi cơ hội tuyệt vời cho hai kẻ tử tù cũng xuất hiện, đó là vào chiều ngày 27, Hà Nội đột ngột chuyển gió mùa đông bắc, đến đêm thì mưa to. Trong buồng biệt giam, dù qua nhiều lần cửa, cách biệt với bên ngoài, nhưng Thân và Nam đều nhận biết rất rõ sự biến chuyển bất ngờ ấy của thời tiết, bởi những cơn gió lạnh luồn vào khe cửa và bởi mưa quất tràn rạc giữa đêm thanh vắng. Kiên nhẫn chờ đợi đến khoảng gần 2 giờ sáng, thời điểm mọi người say giấc nhất, Thân và Nam mới đào thoát cùng với mớ dụng cụ mà chúng đã chuẩn bị từ trước. Cho đến khoảng 5 giờ sáng thì cả hai tẩu thoát được ra đến đường 70 thuộc xã Xuân Phương, huyện Từ Liêm. Cũng vào thời điểm này, lệnh báo động toàn trại Hỏa Lò đã được phát đi và các đơn vị thuộc Công an thành phố Hà Nội bắt đầu một chiến dịch truy lùng với quy mô lớn chưa từng thấy. Khoảng 500 cán bộ chiến sĩ đã được huy động, trong đó có nguyên cả trung đoàn cảnh sát cơ động. 60 đầu xe để chở quân được sử dụng hết công suất. Tất cả các tuyến đường thủy, đường bộ, đường không, cửa khẩu có nghi vấn đều được kiểm soát kỹ lưỡng. Hơn 300 mối quan hệ của hai kẻ trốn trại từ Hà Nội, Hà Tây đến Phú Thọ, Sơn La, Bình Phước đã được các lực lượng nghiệp vụ thuộc Công an Hà Nội rà soát. Toàn bộ cuộc trốn chạy của chúng cũng được dựng lại và nó ly kỳ chẳng kém gì cảnh trong phim hành động. Cũng bởi vậy mà hai kẻ tử tù Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Thân chỉ tận hưởng được cuộc sống tự do của thế giới bên ngoài có 17 ngày trước khi bị bắt lại. Hai kẻ tử tù kể lại hành trình vượt ngục tưởng như chỉ có trong phim hành động. Đó là sau khi đào thoát ra khỏi trại giam Hỏa Lò, cả hai mình mẩy ướt sũng vì phải bơi qua con hào bảo vệ và qua ao bèo của trại giam, chúng cứ thế lết thết chạy bộ trên đường 70. Anh Vinh, một người dân địa phương, lúc đó mới tan ca trong đêm ở Hồ Cá, đạp xe về nhà, thấy hai người bị rét, không biết đó là tù trốn trại nên thương, đồng ý cho một người đi nhờ xe. Người đó, theo như anh Vinh tả là cao, gầy, lòng khòng chính là Thân, còn người kia trẻ hơn, nhỏ con hơn được xác định là Nam Cu Chinh thì chạy bộ ở phía sau. Đến ngã tư Canh thì Thân Rau Muống thôi không đi nhờ nữa và cả hai thuê một chiếc xe ôm,
chở đến một ngôi nhà cách chợ Nhổn khoảng 20 mét. Cả hai vào đấy một lúc rồi quay ra trả anh tiền xe ôm. Chủ nhân ngôi nhà được xác định là Hà, một chiến hữu của Nam. Sau khi cho Thân và Nam tiền xe ôm, Hà còn đưa cho hai chiến hữu thêm 200.000 đồng nữa và lấy xe máy chở tiếp về quê Thân. Về quê, Thân vào nhà một người bạn học cũ xin tiền, quần áo rồi tiếp tục sang Yên Lạc, Vĩnh Phúc để trốn. Tại Yên Lạc, được sự trợ giúp của một số người quen, Thân được đưa bằng thuyền quay lại quê, đào một chiếc hầm ở phía trong một chiếc chòi nơi bãi bồi giữa sông để ẩn náu. Nhưng chỉ trốn được ít ngày thì thấy động mạnh vì trên bến, dưới thuyền, chỗ nào ở vùng này cũng bị vòng vây truy lùng của công an dần khép chặt. Hoảng loạn, cả hai chui vào bãi ngô Trung Châu, nhưng rồi bãi ngô cũng bị lực lượng chức năng kiểm soát. Thế là đành phải chui ra, lao bừa ra bờ sông và bị lạc nhau. Lúc này Nam Cu Chinh, vốn không thuộc thông thổ ở đây nên rơi ngay vào điểm tuần tra của công an và bị bắt tại trận, dù hắn cũng nhanh chóng đội nón sùng sục đóng giả làm người chân Việt. Còn Thân thì vốn thông thuộc địa hình nơi này nên bơi thuyền sang được đất Yên Lạc, Vĩnh Phúc. Tại đây, Thân được Đắng, một người họ hàng xa cưu mang. Hàng ngày, Thân chui vào bãi dâu để trốn, đêm mới dám mò về nhà Đắng lấy cơm ăn, nước uống. Hôm nào nhà tắt đèn là dấu hiệu an toàn, còn nếu đèn sáng có nghĩa là nguy hiểm, đang bị công an truy xét. Cảnh giác, gian ngoan là vậy nhưng Thân không thể ngờ, hắn cũng không thể thoát khỏi tầm mắt của các trinh sát. Họ phán đoán rằng sau khi trốn thoát khỏi bãi ngô Trung Châu, nhiều khả năng Thân sẽ quay lại nhà Đắng. Bởi vì, khi mới trốn trại, Thân đã kéo Nam mò đến đây. Nhưng hôm ấy Đắng đi vắng, chỉ gặp vợ Đắng ở nhà và vợ Đắng đã từ chối chứa chấp. Thế là, một tốp trinh sát hình sự vác mì tôm, nước uống, chăn chiếu đến ngủ ở ngay cạnh nhà Đắng để chờ Thân rau muống. Quả nhiên, kể từ đó, nhà Đắng không bao giờ dám tắt đèn và Nguyễn Văn Thân đương nhiên phải nằm lì trong bãi dâu với cái bụng đói meo. Sáng ngày 13 tháng 11, vòng vây ở khu vực xã Vĩnh Lạc, Vĩnh Phúc đã khép chặt. Trong đó, điểm được ém nhiều trinh sát hình sự nhất chính là bãi dâu, một điểm tập kết thân dâu trong sân kho hợp tác xã. Thân cảnh giác cao độ, hắn đã tạo ra một chiếc hầm bằng cách khoét ra một góc của bãi dâu đủ một người chui vào được và nằm lì ở trong đó suốt cả ngày, đợi khi đêm xuống mới mò vào nhà Đắng lấy đồ tiếp tế sống qua ngày. Cho đến trưa ngày 11 tháng 3 thì lực lượng truy bắt đã xác định được chắc chắn khu vực có hầm trong cả bãi dâu khá lớn. Trong khi Mặt vẫn nghếch ra cửa hầm quan sát động tĩnh của công an, thì Thân bất ngờ bị một trinh sát hình sự bò vào hầm từ phía sau kéo tuột chân ra ngoài. Mãi đến khi bị đưa về phòng cảnh sát hình sự rồi mà Thân rau muống vẫn không hiểu vì sao mà các trinh sát hình sự lại tìm ra cái cửa hầm tối mật do hắn dày công thực hiện. Số phận hai kẻ tử tù Thân rau muống và Nam Cu Chinh cũng thật khéo sắp đặt cùng nhau. Bộ đôi này từng có những ngày sống trong xà lim cùng nhau, rồi trốn chui trốn lủi cùng nhau. 2 năm sau ngày mài cùng vượt ngục, rạng sáng ngày 14 ngày 10 năm 2003, cả hai lại cùng đi thêm một lần nữa. Lần này là đi xa, lần mà chúng phải trả án cho tội ác đã gây ra. Ngày đền tội, cả hai vẫn còn trẻ. Công lý đã được thực thi và đó là lời cảnh tỉnh nghiêm khắc với bất cứ ai vi phạm pháp luật. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện vượt ngục hỏa lò ly kỳ như phim hành động của hai kẻ tử tù khét tiếng Nam Cu Chinh và Thân rau muống. Hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng thảo luận thêm.